Núi lửa Plovsky Tonbachik phun dung nham với đường nước dài 5 cây số, tên từ Kamchatka. Ngọn núi Polsky Tobanchak ở bán đảo Kamchatka, ngủ yên từ năm 1975, đã phun dung nham qua đường nước trên sườn núi dài 5 cây số và trào khói lên bầu trời. Ngọn núi lửa đã bùng nổ vào ngày 27 tháng 11 và các nhà khoa học nói rằng họ không thể đoán khi nào ngọn núi này mới ngừng hoạt động. Dung nham chảy xuống thung lũng, phá hủy một trung tâm nghiên cứu hỏa sơn và một khu đóng trại. Dòng dung nham cũng đã phá hủy đời sống hoang dã trong vùng. Các thị trấn Maiskoye và Kozyrev ở gần đó cũng đã bị ảnh hưởng bởi tro khói, nhưng không có báo cáo về thiệt hại sinh mạng.